Xin chào các bạn, mình là Khuyên của New Zealand có gì vui. Hôm nay mình muốn giới thiệu với các bạn về top 10 loài động vật hiếm có chỉ có ở New Zealand. Đầu tiên là con kakapo, loài vẹt không bay lớn nhất thế giới. Kakapo có bộ lông màu xanh lá cây và vàng, sống về đêm và có mùi thơm rất là đặc trưng. Chúng cực kỳ nguy cấp với vài trăm con còn lại ở đất nước New Zealand mà thôi. Thứ hai là loài chim kiwi. Kiwi là biểu tượng quốc gia của New Zealand. Kiwi là một loài chim không bay với kích thước nhỏ, lông nó màu nâu, mượt mà và vỏ mỏ dài. Hiện tại có 5 loài kiwi khác nhau, tất cả đều đang bị đe dọa. Thứ ba là Tuatara, một loài bò sát cổ đại có từ thời khủng long. Tuatara là loài bò sát sống lâu nhất thế giới và có thể sống được hơn 100 triệu năm tới ngày hôm nay. Chúng có một con mắt thứ ba ở trên đỉnh đầu. Thứ tư là Weka, một loài chim không bay khác. Weka có hình dáng giống như gà lôi, nổi bật với tính cách tò mò và thường hay lấy trộm đồ vật sáng bóng. Thứ năm là Takahe, từng là được cho là một loài bị tuyệt chủng. Loài chim không bay này có lông màu xanh tím đậm và beak màu đỏ. Loài này được phát hiện vào năm 1948 và hiện chỉ còn khoảng có 400 con. Thứ sáu là loài Hector dolphin. Cá heo Hector là một loài cá heo nhỏ nhất và hiếm nhất thế giới. Chúng sống dọc bờ biển New Zealand và có ngoại hình đặc trưng với vây lưng hình tròn. Thứ bảy là Yellow-eyed penguin. Loài chim cánh cụt mắt vàng này được coi là một trong những loài chim cánh cụt hiếm nhất thế giới. Chúng sống ở các bãi biển hẻo lánh của đảo Nam của New Zealand. Thứ 8 là New Zealand Fur Seal Kekeno. Đây là loài hải cẩu. New Zealand có bộ lông dài và thường sống ở các vách đá ven biển. Chúng có vẻ ngoài dễ thương nhưng lại rất mạnh mẽ và hiếu chiến khi cần. Thứ 9 là Kia, một loài vẹt núi duy nhất trên thế giới. Kia có trí thông minh vượt trội và tính cách tò mò. Chúng sống chủ yếu ở các vùng núi cao, nổi tiếng với việc nghịch phá xe hơi và trải du lịch. Thứ 10 là Power Wilfana Snail, loài ốc sên lớn này có thể dài tới 9 cm và nặng tới 90 g. Chuyên săn mồi sống như dung đất. Chúng có vỏ ong mà màu sắc đặc trưng, sặc sỡ, di chuyển rất chậm. Những loài động vật này không chỉ đặc trưng cho New Zealand mà còn đại diện cho sự đa dạng sinh học quý hiếm của quốc gia này.